Roator Valor Cucua 2 là một tựa game chiến lược thời gian thực thể bài trên mobile, được phát triển bởi nhà phát triển Rim Motion Inc. Game lấy bối cảnh là chiến tranh thế giới thứ hai với 4 phe chính là Mỹ, Liên Xô và hai đội quân của Đức là Wehrmacht, lực lượng vũ trang thống nhất Đức, và Ostthui, lực lượng quân Đức ở mặt trận phía đông. Trong video hôm nay tôi sẽ nói về các đơn vị bộ binh cơ bản của 4 phe này trong trò chơi. Đầu tiên thì bộ binh cơ bản là các lá bài đơn vị bộ binh có giá trị nhân lực rẻ nhưng được cái yếu, chúng có giá 1 nhân lực. Các lá bài bộ binh cơ bản sẽ được nhận ngay khi bắt đầu chơi một phe phái trong game. Các lá bộ binh cơ bản có vai trò chính chống lại bộ binh địch, vì chúng rất yếu khi phải chiến đấu một mình và dễ dàng bị nghiền nát bởi quân địch, nên tốt nhất thì chúng ta nên sử dụng chúng kèm theo các đơn vị mạnh hơn để chúng được bảo vệ và chúng sẽ hỗ trợ thêm một chút hỏa lực chống bộ binh cho các đơn vị mạnh hơn. Chúng được triển khai ở hai con đường sau của người chơi. Các đơn vị bộ binh cơ bản cũng có thể được triển khai theo những cách đặc biệt ở các kỹ năng chủ động hoặc bị động của tướng bạn sử dụng. Ở chế độ AC thì số lượng lính trong một nhóm bộ binh cơ bản sẽ tăng lên và chỉ số sức mạnh sẽ tăng lên một chút. Có 4 loại lá bài đơn vị bộ binh cơ bản cho 4 phe, bao gồm Rifleman của Mỹ, con Strix của Liên Xô, Wagenagier của Wehrmacht và Skull của Ostthui. Chúng ta sẽ đi sâu vào các đơn vị nào. Mô tả, đơn vị bộ binh cơ bản và là xương sống của mọi chiến dịch. Tinh thần dũng cảm của họ, xông pha vào hàng ngũ địch bằng hỏa lực dữ dội, không ai có thể nghi ngờ. Rifleman hay lính súng trường là đơn vị bộ binh cơ bản của Mỹ, chúng có tốc độ chậm. Một người lính súng trường được trang bị một khẩu súng trường M1 Garand của Mỹ, cho tốc độ bắn là 1,5 giây và tầm bắn là 8. Một lá bài lính súng trường cung cấp một đội 5 người. Chúng chỉ được triển khai tại hai con đường phía sau của người chơi. Giống như các đơn vị bộ binh cơ bản khác thì một đội lính súng trường sẽ khá phế khi phải chiến đấu một mình, nên chúng nên được sử dụng chung với các đơn vị mạnh hơn, giúp chúng được bảo vệ một phần và chúng sẽ hỗ trợ một ít hỏa lực chống bộ binh. Ở dạng AC thì đội lính súng trường sẽ tăng số lượng thêm 2 thành viên. Giống như các đơn vị bộ binh cơ bản khác thì các lính súng trường có thể được triển khai với một số lượng nhất định ở các kỹ năng chủ động và bị động của tướng. Cụ thể ở tướng hoạt động hỗ trợ thì lính súng trường sẽ được triển khai một đội 4 thành viên kèm với kỹ năng chủ động là hỗ trợ bộ binh của tướng. Đối với tướng hoạt động thiết giáp thì chúng sẽ xuất hiện với số lượng là 3 lính khi một xe tăng của người chơi bị tiêu diệt khi sử dụng kỹ năng bị động là huấn luyện thoát khỏi buồng lái. Còn đối với tướng hoạt động nhảy dù thì một đội lính súng trường có thể được triển khai bằng cách nhảy dù tại một vị trí ngẫu nhiên trong khu vực của người chơi sau mỗi 25 giây với kỹ năng thụ động là hỗ trợ không vận phòng thủ, cũng như sẽ có 4 đội Rifleman, mỗi đội có 2 lính, được triển khai ở khu vực địch khi sử dụng kỹ năng chủ động là đây. Những người lính nghĩa vụ chiến đấu vì Tổ quốc. Khả năng chiến đấu của họ khá thấp, nhưng họ lại có lòng yêu nước nồng nàn. Слушаю ваш приказ. Con Strix hay lính nghĩa vụ là đơn vị bộ binh cơ bản của Liên Xô. Một lính nghĩa vụ được trang bị súng trường Mosin-Nagant với khoảng cách bắn là 9 và tốc độ tấn công là 1,5 giây. Một người lính nghĩa vụ đơn lẻ có thể xem là một đơn vị đơn lẻ có thể tấn công yếu nhất game, nhưng bù lại một đội lính nghĩa vụ sẽ có đến 7 người, giúp tăng thêm một chút sức mạnh, nhưng một đội lính nghĩa vụ sẽ rất yếu khi chỉ chiến đấu một đội, đặc biệt là với các đơn vị có khả năng gây sát thương lan của địch, nên chúng cũng nên đi kèm với các đơn vị mạnh hơn để được bảo vệ và sẽ hỗ trợ một ít hỏa lực chống bộ binh. Ở dạng AC thì nhóm lính tăng số lượng thêm 3 thành viên. Giống như các đơn vị bộ binh cơ bản thì lính nghĩa vụ cũng được triển khai ở hai con đường sau của người chơi và chúng cũng có thể được triển khai với các kỹ năng chủ động hoặc bị động của các tướng. Đối với tướng chiến lược hoạt động sâu thì một nhóm lính nghĩa vụ sẽ được tự động triển khai tại hai con đường sau của người chơi khi họ sử dụng xong 13 điểm nhân lực với kỹ năng bị động hoạt động phía sau. Đối với tướng chiến lược tuyên truyền thì sau khi có một công trình của phe ta bị phá hủy thì sẽ có 3 người lính nghĩa vụ chui ra từ công trình khi sử dụng kỹ năng bị động bảo vệ. Ngoài ra, lính nghĩa vụ cũng có thể được chuyển khai từ một số đơn vị khác như từ xe tải hỗ trợ bộ binh ga. Xe tải sẽ triển khai một nhóm lính nghĩa vụ với số lượng 7 thành viên, hoặc từ trại huấn luyện lính nghĩa vụ sẽ triển khai một nhóm 3 lính nghĩa vụ khi trại thành lập thành công và sẽ triển khai tiếp sau 15 giây, và sau khi bị phá hủy thì sẽ có một nhóm 7 lính nghĩa vụ chui ra từ trại. Những người lính của Wehrmacht này vừa hoàn thành khóa huấn luyện nghĩa vụ quân sự cơ bản và là đơn vị bộ binh cơ bản nhất. Mặc dù thiếu kinh nghiệm chiến đấu, họ bù đắp lại bằng sự tận tụy của mình. Grenadiereinheit versammelt. Wagenagier,
Cái tên của đơn vị này được dựa trên lực lượng Waffennazier của Đức trong Thế chiến thứ hai ngoài đời thực. Trong trò chơi thì các Waffennazier được trang bị súng trường K98K, cho tầm bắn là 8 và tốc bắn là 1,5 giây. Một nhóm lính Waffennazier có 4 thành viên, một lính Waffennazier đơn lẻ sẽ mạnh hơn một lính bộ binh cơ bản đơn lẻ khác, trừ sở câu của Octui. Một đội Waffennazier sẽ được triển khai từ hai con đường sau của người chơi. Công dụng và cách sử dụng thì cũng như hai đơn vị bộ binh cơ bản mà tôi đã nói trước nên tôi sẽ không nhắc lại. Waffennazier ở chế độ Ace sẽ tăng số lượng thêm 2 thành viên. Waffennazier có thể được tự động triển khai tại hai con đường sau mỗi 25 giây khi sử dụng kỹ năng bị động canh gác của tướng học thuyết công sự. Lính trinh sát là đơn vị bộ binh cơ bản của Octui có nhiệm vụ trinh sát kẻ địch và gỡ mìn. Jawohl. Sơ câu hay trinh sát là đơn vị bộ binh cơ bản của Octui và là bộ binh cơ bản đặc biệt nhất. Trinh sát được trang bị một khẩu súng trường K98K cho tầm bắn 11 và tốc bắn là 1 giây. Trinh sát chỉ có một mình và nó cũng là đơn vị bộ binh cơ bản có một lính riêng lẻ mạnh nhất, nhưng vì chỉ có một nên trinh sát dễ dàng bị tiêu diệt, nhưng bù lại thì trinh sát có vai trò là hỗ trợ hơn là chiến đấu khi họ có khả năng phá mìn giúp gỡ những quả mìn của kẻ địch. Nó cũng có kỹ năng phá hiện nguy trang giúp cho phe ta phát hiện các kẻ địch đang ngụy trang. Khi ở chế độ AC thì số lượng của trinh sát sẽ tăng thêm 1. Khi sử dụng tướng chiến thuật tấn công thì trinh sát sẽ được triển khai kèm theo việc triển khai các đơn vị thiết giáp có giá trị từ 4 nhân lực trở lên với kỹ năng bị động là gửi trinh sát chuyển tiếp. Ok, video đến đây là hết. Hãy like và đăng ký. Ai không like và đăng ký thì hài gión của thằng đó sẽ phát nổ.